truyền thống 57 năm thành lập binh chủng tăng thiết giáp, 20 năm thành lập hội cựu chiến binh binh chủng tăng thiết giáp Thanh Hóa. Tôi xin được thay mặt cho đội văn nghệ cựu chiến binh bộ đội biên phòng gửi tới các đồng chí lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Sau đây, chương trình văn nghệ xin phép được bắt đầu. Thưa các đồng chí, chiến tranh đã đi qua hơn 40-50 năm, biết bao nhiêu người trở về với cuộc sống, đời thường với gia đình và người thân của mình. Nhưng cũng còn có rất nhiều đồng đội vĩnh viễn nằm lại nơi chiến trường khói lửa, gửi lại sức máu của mình để giành lại độc lập tự do dân tộc. Gặp lại nhau đây, ai còn, ai mất? Câu hỏi cứ xoáy vào nỗi nhớ của một thời chia bom sẻ hạt. Bài hát Nỗi nhớ cựu chiến binh, sáng tác Đào Hiếu Thi do Tốc ca nam nữ, bộ đội biên phòng trình bày. Xin kính mời các đồng chí cùng thưởng thức.